Đêm lặng, cổng thành mở toang như không. Gió nhẹ cuốn tàn hương, một bóng người áo vải ngồi nơi lầu cao, quạt lông nghiêng trong tay, tiếng đàn ngân vào khoảng trống. Trước cổng, vạn quân dừng bước. Cờ phấp phới trong gió, mà trận thế như hóa đá. Kẻ đang hừng hực tiến công, bỗng do dự. Cái lặng bỗng trở thành vũ khí. Đây là điển tích không thành kế trong Tam Quốc diễn nghĩa, không thấy chép trong chính sử. Nhưng hàng trăm năm qua, người đời vẫn kể, bởi điều quý không nằm ở chuyện thật, giả, mà ở minh triết ẩn sau câu chuyện. Một người, một cây đàn giữ vững cả thành. Không gươm, không giáo, chỉ khí và uy đức. Ấy là nghệ thuật vô vi trong binh pháp, thắng mà không đánh, khiến địch tự lui, khiến bão dừng ngay ngoài cổng. Vậy vô vi ở đây là buông xuôi hay là nghệ thuật điều nhịp? Nếu chỉ một người có thể dừng cả vạn quân, thì thứ vũ khí thật sự nằm ở đâu? Binh giáp hay ở khí và uy đức? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào bí quyết khiến một bóng người có thể đổi cả vận mệnh thiên hạ, để hiểu vì sao không thành kế không chỉ là một mưu kế, nó là một đạo lý xử thế còn vang đến ngày nay. Tây Thành, một góc nhỏ của thiên hạ. Lúc ấy, thục quân mỏi mệt, binh lực hao tổn sau nhiều trận bắc phạt. Kho lương trống rỗng, đại tướng không kịp trở về. Thành chỉ còn vài nghìn quân, không đủ giữ cổng, không đủ bày trận. Khí trời u tịch, gió thổi bụi mù. Tư Mã Ý dẫn đại quân áp sát, thế như thác đổ. Nếu chạm mặt, lưỡi gươm sẽ nhuộm đỏ thành. Lúc ấy, Gia Cát Lượng không hạ lệnh đóng cổng, cũng không gấp rút bày trông. Ông ra lệnh quét sạch đường, mở rộng cả 4 cổng thành. Cho dân ra ngoài, cho lính cởi giáp, treo cờ yên vị như không có chiến sự. Chính giữa lầu thành, ông đốt hương, mặc áo vải, ngồi ngay ngắn, tay gảy đàn, mắt nhìn xa, như chẳng thấy có binh ngoài cổng. Một cảnh như mơ, một thành như bỏ trống. Nhưng chính cái trống ấy lại chất chứa uy đức đã tích tụ suốt một đời. Người từng bày Kỳ Sơn, Dương Bình, từng bày liên hoàn kế, thất cầm mạnh hoạch, từng xoay cục thiên hạ chỉ với quạt lông trong tay, ngồi đó, bình thản như ngồi giữa bữa trà. Tư Mã Ý đến nơi, nhìn một lượt, khựng lại. Càng nhìn, càng thấy lạ, càng nghi, càng sợ. Một cổng mở mà như muôn phục binh đang rình, một tiếng đàn mà như vạn mũi tên đang trực bay. Uy danh của Khổng Minh như phủ xuống toàn doanh trại địch, đè nặng đến nỗi không ai dám tiến thêm một bước. Và thế là đại quân quay đầu, cả một trận đồ sấm sét tan như mây nổi. Không một mũi tên bắn ra, không một giọt máu đổ, nhưng cục diện đã đổi. Cảnh thành trống vừa khép lại, hãy dừng một nhịp để lắng nghe cái vô hình đã nâng đỡ kế sách này. Không thành kế không phải một nước cờ liều lĩnh, nó được dựng trên kỷ luật tĩnh. Binh sĩ không hò reo, không chạy vội, người giữ cổng như tượng đá. Tĩnh, đến mức gió cũng chậm lại. Nó còn được dựng trên vốn khí và vốn đức. Uy tín của Gia Cát Lượng không đến từ lời đồn, mà từ cả một đời cẩn trọng, không hư danh, không tàn sát vô nghĩa. Vì thế khi ông mở cổng, kẻ thù không dám xem thường. Tiếng đàn kia không phải ngẫu hứng tao nhã, nó là mệnh lệnh bằng âm thanh. Chọn giờ gió xuôi để tiếng đàn trôi xa, chọn khúc chậm để khóa nhịp tấn công, làm lửa nóng của địch tự tản. Và khi đại quân quay đầu, ông cũng không đuổi theo. Hậu pháp của kế này là tĩnh, đóng cổng, chỉnh biên, giữ yên cho đến khi cục diện thật sự an. Chính những điều vô hình ấy biến một kế thoát hiểm thành một đạo lộ, biến một tiếng đàn thành sức nặng đổi cả cục diện. Từ đây, chúng ta bước vào tầng sâu hơn, giải phẫu mưu lược này, để thấy 9 đòn bẩy ẩn dưới một khúc đàn. Khoảnh khắc đại quân rút đi, trận gió lòng người bỗng lặng. Không chỉ là một kế thoát hiểm, đây là một bài học binh pháp để đời. Bởi không thành không phải chỉ là mưu mẹo, mà là tác phẩm đỉnh cao của tâm, khí, mưu. Mưu ở chỗ biết dùng khoảng trống thay cho giáo gươm, khí ở chỗ giữ vững giữa sóng dữ, để cổng thành mở mà tâm không run. Tâm ở chỗ không vì thắng mà khiến thiên hạ nhuốm máu. Đây là 9 đòn bẩy ẩn dưới một tiếng đàn. 1.
tối giản tín hiệu, làm ít đến mức khiến đối thủ không tin điều hiển nhiên, tự chất vấn chính mình, dọn sạch mọi dấu vội vì một sợi dây buộc lệch cũng làm lộ ý đồ. 2. Khoảng trống nhận thức, cổng mở, cờ yên, ép địch tự vẽ ra bẫy phục trong trí tưởng tượng. 3. Vốn uy đức, uy danh của Gia Cát Lượng là binh khí vô hình khiến đối phương không dám xem thường. Uy danh không đến từ lời đồn mà từ năm tháng sống nghiêm, đó là kho chứa khí cho một ngày cần mở cổng. 4. Đòn bẩy tổn thất, nếu đây là bẫy, cái giá sẽ là toàn quân. Nỗi sợ mất tất cả lớn hơn khát vọng thắng một trận. 5. Khóa nhịp tiến công, chỉ cần làm địch dừng một nhịp, lửa khí thế tự tắt. Ngưng một nhịp là bại một trận, vì khí thế là ngọn lửa, thiếu dưỡng, tự tàn. 6. Bất đối xứng rủi ro, ta gần như tay không, nhưng ép địch gánh rủi ro lớn nhất. 7. Tấm gương phản chiếu, không đánh vào địch, chỉ phản chiếu nỗi sợ sẵn có trong họ, cho đến khi chính họ tự quay đầu. 8. Đối xứng đạo đức, tức soi cho đối phương thấy cái giá của hành động sai trái. Địch chỉ thấy gươm giáo của mình, ta cho họ thấy cái giá phải trả của lòng hiếu sát. Khi nhân nghĩa đứng về phía ta, mũi giáo của họ trở nên nặng nề. 9. Nắm thế thời, ta không cần thắng cả cuộc, chỉ cần thắng thời khắc. Một nhịp dừng đủ để nối lại hậu phương, gom lại mạch khí, đổi lại thế cờ. Đây chính là vô vi nhi thắng, thắng mà không đánh. Thắng không phải nhờ bạo lực, mà nhờ tâm thế và khí chất. Thắng không làm thiên hạ nhuốm máu, mà khiến thiên hạ tự lặng. Vô vi không phải bất động, vô vi là bỏ can thiệp thừa để động lực tự triệt trong lòng đối thủ làm phần việc còn lại. Người khác thắng nhờ gươm giáo, Gia Cát Lượng thắng nhờ sự trầm tĩnh. Người khác giữ thành bằng tường lũy, ông giữ thành bằng uy đức và trí tuệ. Đây là đỉnh cao của mưu lược nhân nghĩa, giữ được thành, giữ được dân, giữ được chính khí của thiên hạ. Từ binh pháp mà bước vào đời sống, khi nào nên mở cổng, khi nào phải đóng cổng, cổng thành đóng hay mở, rốt cuộc cũng chỉ là hình tướng bên ngoài. Điều quyết định là tâm khí của ta đã vững hay chưa, và ở đức có đủ để người đời tin vào sự định tĩnh của ta. Gia Cát Lượng có thể ngồi đàn giữa lầu cao vì khí của ông đã an, tâm của ông không loạn, đức của ông đã được tin tưởng. Uy đức đo bằng 3 điều. 1. Lời nói khớp việc làm. 2. Sự việc công bằng không thiên vị. 3. Dám nhận phần trách nhiệm thuộc về mình. Có đủ 3, mở cổng mới không hóa liều. Địch chỉ thấy một người, nhưng trong một người ấy, họ nghe thấy tiếng vang của trăm trận đã qua, thấy cả chính khí đã tích lũy suốt một đời. Trong đời này, khủng hoảng đến như lửa cháy, nhiều người vội vã đóng cổng, có kẻ lại cuống cuồng bắn tên. Nhưng có khi, cách thắng chính là mở cổng và ngồi yên, giữ sự tĩnh để cơn bão tự mỏi. Như khi đối diện một tin đồn, đôi khi im lặng 24 giờ để có bằng chứng rõ ràng, lại hiệu quả hơn phản pháo ngay. Không phản ứng vội, không giải thích rông dài, chỉ để một tín hiệu tĩnh như tiếng đàn chảy ra ngoài cổng. Một lời nói ngắn gọn, một hành vi minh bạch, một sự nhất quán không dao động. Bởi cơn giận hay cơn sợ sẽ không thể cháy mãi khi không còn gì để nó bám vào. Khi ta không thêm củi, ngọn lửa tự tàn. Nhưng không thành kế không dành cho kẻ chưa vững khí. Nếu trong tâm còn hoảng loạn, mở cổng chỉ để gió thốc vào, khiến ta mất tất cả. Vì vậy, trước khi mở cổng với thiên hạ, hãy học cách mở cổng với chính mình. Đối diện nỗi sợ, thấy rõ giới hạn, vun trồng vốn đức và uy tín. 4 phép luyện khí thường ngày. Thở dài để thân yên, viết ngắn để ý rõ, dọn sạch để tâm rộng, giữ tín để đức dày. Khí không do gặp nạn mới rèn, khí do ngày thường mà thành. Mỗi ngày một việc nhỏ, chính là luyện khí cho ngày bão đến. Khi gặp kẻ thiện chí, mở cổng mà nói. Khi gặp kẻ bạo ác, đóng cửa mà trị. Vô vi không nhu nhược, vô vi là không thêm lực thừa, nhưng đủ lực đúng chỗ. Rồi sẽ có một ngày bão kéo đến cửa, mà bạn vẫn ngồi yên, tay chậm rãi gảy một khúc đàn. Và khi đó, chính cơn bão sẽ phải quay đầu. Đặt đối xứng đạo đức trước mắt người đời, để họ tự thấy cái giá của hành động sai trái.
nắm lấy thế thời trong một khoảnh khắc, đủ một nhịp dừng để mạch khí gom lại, thế cờ đổi hướng. Trong công việc, đó là khi bạn lùi lại một bước, tái đàm phán đúng lúc để đổi cán cân. Khi khí đã định, cửa mở cũng như tường đồng. Cổng thành đã khép, khói hương đã tàn, nhưng tiếng đàn vẫn còn ngân trong lòng người nghe. Không thành kế, rốt cuộc không chỉ là một trận mưu, nó là một đạo lý. Khi tâm đã an, thì vạn sự tự an. Khi khí đã định, thì binh tự mỏi. Người đời thường sợ mở cổng, nhưng Gia Cát Lượng lại chỉ mở cổng khi đã giữ được thành trong lòng mình. Ấy chính là đỉnh cao mưu lược, thắng mà không làm đổ máu, giữ cục diện mà không để dân lầm than, khiến bão dừng ngay ngoài cổng. Và câu hỏi còn lại cho chúng ta hôm nay, bạn đã từng gặp một trận chiến mà chỉ sự bình tĩnh của bạn đã khiến cơn bão lặng xuống chưa? Hay ngược lại, có khi nào bạn mở cổng quá sớm khi trong lòng còn run rẩy? Hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn trong phần bình luận, vì chính câu chuyện của bạn sẽ giúp người khác học cách giữ cổng thành trong đời mình. Khi rời khỏi video này, đừng chỉ nhớ đến một kế sách, hãy nhớ đến trạng thái tĩnh lặng có thể đổi cả cục diện. Vì đôi khi giữ được một hơi thở chậm cũng chính là giữ được cả một thành. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm Đến Cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm Đến Cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.